Kính chào quý vị khán giả. Hôm nay là buổi sáng của ngày đầu tháng 9, ngày 1 tháng 9 năm 2020. Xin chào tháng 9 và xin chào quý khán giả. Hôm nay thì phải nói là nó vừa ngẫu nhiên, nó vừa tình cờ nhưng mà rất là may mắn. Hôm nay là quý khán giả đã gửi cho Colorman mấy cái tấm hình đó mà chụp, mấy cái tấm hình mà vẽ truyền thần chân dung, rồi có cái khẩu trang. Thì rất nhiều quý khán giả, đặc biệt là những khán giả ở nước ngoài nữa, cũng gửi về cho Colorman. Thì sau cùng thì Colorman cũng truy lùng được. Và đây là tác giả. Hôm nay là xin mời quý vị và các bạn cùng Colorman gặp gỡ anh Lê Sa Long. Thật ra thì nếu nói anh thì cũng đúng, mà thầy cũng đúng. Anh Lê Sa Long là họa sĩ rất là nổi tiếng ha. Rồi anh Lê Sa Long cũng dạy, cũng là giảng viên ở trường đại học, phải không anh? Đó thì mình đây là lần đầu tiên luôn mình được gặp anh. Đó, thật sự là vậy. Từ sau khi mình xem cái bức ảnh đó mình xúc động quá, bởi vì mình thấy nó thật tới cái mức mà mình cũng không nghĩ là có người mà có thể vẽ được một cái chân dung mà chưa bao giờ gặp mặt mình mà nó thật như vậy. Hạnh phúc vô cùng nên bằng mọi giá phải xin gặp anh, mời anh ly cà phê để cảm ơn anh. Rồi cũng muốn nghe anh chia sẻ, tại vì thấy trên cái Facebook của anh đó, anh có rất nhiều cái ảnh chân dung mà của các người nổi tiếng với khẩu trang. Anh có thể chia sẻ với khán giả tại sao là anh có cái ý tưởng đó, và tại sao anh lại cho mình một cái vinh dự được đứng trong cái hàng ngũ người nổi tiếng. Trước tiên thì xin chào khán giả và xin chào những cái người mà yêu thích nghệ thuật. Mình tên là Lê Sa Long, họa sĩ giảng viên và hiện tại là đại hội viên Hội Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh. Thì mình tốt nghiệp đại học mỹ thuật, rồi sau đó là mình giảng dạy và mình cũng có tu nghiệp một thời gian. Và khi mình học cũng là thủ khoa đại học mỹ thuật, và mình đã theo đuổi cái trường phái và đồng thời theo cái phong cách là chân dung từ lâu rồi. Và vừa rồi thì anh Vũ Điền có hỏi là tại sao có cái ý tưởng, cũng giống như lý do tại sao mình vẽ cái bộ tranh đó. Thì thực ra có đó là những cái dự án mà mình theo đuổi và đồng thời mình đã có ý niệm từ lâu. Bởi vì như thế này, thứ nhất trong lúc đại dịch xảy ra thì tất cả người ta sẽ thu gọn lại, và đồng thời có những người nổi tiếng sẽ có sức ảnh hưởng rất là lớn. Bởi vì vậy cho nên khi mình chia sẻ với ý tưởng với bạn bè, với đồng nghiệp, với các nghệ sĩ và cả sinh viên thì hầu như họ đều thích hết. Cho nên thứ hai nữa là trong cái quá trình chọn là mình dự định là 30 tấm nhưng mà giờ đã lên khoảng 30 mấy tấm. Và khi mình vẽ thì trong đó có những người ví dụ như ông Trump, ví dụ Diana, hoặc là ví dụ như là nghệ sĩ Hoài Linh. Và trên khẩu trang nó có một cái biểu tượng rất là đẹp, đó là những cái hình gọi là cái chữ đầu tiên Quảng Nam, mà cái bài thơ của anh Hoài Linh đã gọi như là bán được 700 triệu để từ thiện cho Quảng Nam của mình. 700 triệu bán lúc nào? Và cách đây khoảng chừng 1 tuần rồi nè. Thứ hai nữa là Trường Giang. Cái biểu tượng là có cái đôi dép là đôi dép tổ ong. Rồi có nhiều nhân vật khác rất là hay đó, đúng không? Đó, đúng rồi, Hoài Linh với cái bức mà gọi là với khẩu trang mà trong đó có chữ Quảng Nam và cái trong buổi đấu giá đó. Đây. Đó. Rồi anh đấu giá sao? Anh đấu giá là tức là Hoài Linh ra đó đấu giá? Không phải cái như thế này nè. Dựa trên cái sự kiện của Hoài Linh đấu giá cái gọi là cái bài thơ của Hoài Linh, thì mình mới vẽ lại cái chữ chứ không phải bức tranh này. Cái bức tranh này chưa tức là đã có nhiều người mua. Hiện tại là cũng có khoảng 4 người mua, nhưng mình muốn triển lãm cho mình chưa đặt. Thực sự mình nói vậy. Còn cái chỗ bài thơ thì bán được. Cái thứ ba nữa thì ở đây mình nói là cái hình Trường Giang đó, đôi dép tổ ong đó là Bất Tử. Mà mình thấy rằng Trường Giang rất dễ thương lúc mà đám cưới với cô gọi là Nhã Phương. Thì trong cái bộ ảnh cưới cũng có cái đôi dép tổ ong như vậy, rất là dân dã và rất là gọi quê hương mình. Bây giờ quay lại cái chính là anh Vũ Điền. Tại sao mình vẽ Vũ Điền? Lý do đó là bởi vì là cái chương trình Colorman là một cái chương trình mình thấy rất là nhân văn, giúp đỡ cho những cái người nghèo, đặc biệt những cái người mà gọi là bị tàn tật, bị khó khăn, và đồng thời những người mà chỉ có thu nhập khoảng 100.000 đồng một tháng. Thứ hai nữa là cái tinh thần của ảnh là lăn xả vào làm việc. Mà mình cũng bất ngờ khi mình cách đây 20 năm mình rất mê anh này dẫn chương trình trên như HTV, đúng không? Với chương trình là anh ngữ với một cái vóc dáng gọi rất là thông minh và nổi bật, tới gần giống như là Colonna đó, trọng tài, nhưng mà anh vẫn rất sắc sảo. Colonna. Còn bây giờ hiện tại là ảnh là bây giờ mới biết rằng là ảnh là Colorman và cũng là cái như ông chủ của Điền Quân, một trong những cái chương trình.
Đó, mình muốn quay lại cái chỗ mà tại sao mình có ý tưởng về những người nổi tiếng. Bởi vì khi người nổi tiếng như vậy thì họ làm cái việc gì, đặc biệt là những nhân văn thì dễ được cuốn hút. Đó là một. Thứ hai nữa, cái chương trình của mình để hưởng ứng với cái lời của kêu gọi của chính phủ là tất cả đeo khẩu trang và phòng chống dịch. Đó là cái thứ hai. Thứ ba thì qua cái bộ tranh của mình, khẩu trang và người nổi tiếng, và sắp tới mình triển lãm mình cuối tháng 9, thì như vậy là mình muốn là tri ân những nghệ sĩ, những nhà thơ, nhà văn đã dừng sức ảnh hưởng của mình để đem đóng góp lại cho quỹ phòng chống dịch. Ví dụ như ở đây là cái như là anh ở đây là chúng ta có ví dụ anh Bửu Điền, thì anh đã cộng hưởng, anh giúp cho những người đó. Thậm chí nãy tôi nghe câu chuyện là anh giúp cho một cái cô mà bán bánh gì anh, là trong một tối mà thu nhập được 20 triệu, một cái nồi là tôi khủng khiếp. Và ngoài ra là cái sức ảnh hưởng của anh ta đối với cái khơi dậy cái lòng nhân ái, mà cái lòng nhân ái bữa nay cũng tương đối tôi thấy hơi bị đang đi xuống trong cái thời buổi này. Thì như vậy mình chỉ là một cái người chép lại, và tôi nghĩ là tôi là một cái người gọi là nghệ sĩ phải phản ánh được cuộc sống. Chính kiểu đó là vẽ lại, cái đó là mình nghĩ rằng là người nghệ sĩ là nên phản ánh lại cuộc sống bằng cái nghiệp vụ của mình, bằng ngòi bút của mình, bằng cái cọ của mình, màu sắc. Thì cái chuyện đó cũng bình thường thôi anh Đây này anh. Đúng rồi. Sáng nay em mới chia sẻ trên cái page của Colorman nè. Đôi lúc những việc bạn làm cũng không bao giờ bạn hình dung được kết quả nó tốt đẹp như vậy, là được anh Long ảnh yêu thương mình như vậy. Nè, cảm ơn họa sĩ tài hoa Lê Salong, mong được diện kiến với anh để nói một lời cảm ơn sâu sắc nhất. Đó, mới có up cách đây 1 giờ thôi mà khoảng 3.000 mấy. Wow. 3.300 người. Mấy lượt chia sẻ. Như vậy chứng tỏ rằng là ảnh hưởng chứ không phải là mình. Thứ hai nữa là mình đang có ý định. Thực ra khi mình vẽ cái bức này mình cũng ý định là mình tặng ảnh để cho ảnh có thể đấu giá và giúp cho người nghèo. Thực sự là mình không phải là mình nói là cái gì hết, nhưng mà mình nghĩ rằng cái hành động ảnh quá đẹp. Phải nói rằng là ngoài cái chuyện mà nếu mà chúng ta có tiền chúng ta bỏ ra thì đơn giản, nhưng mà người ta nói rằng là cho cái người nghèo, cho một cái nhân vật nào đó là một cái cần câu, thì cái hướng của anh làm rất là tốt. Thứ hai nữa là cái thông điệp mình muốn nói rằng là cuộc sống này dù có khó khăn gì nữa, nhưng mà trong đại dịch thì nó cũng là một cái cơ hội để chúng ta gần gũi ngồi lại với nhau, và chúng ta chia sẻ những yêu thương hơn nữa trong những cái ngày mà chúng ta vất vả mưu sinh, đúng không? Có khi một cái cơ hội anh em mới gặp nhau, mới học thêm và mới hiểu thêm nữa, thì mình rất là quý có cái duyên. Kính thưa quý khán giả, thì thật sự mình nghĩ cuộc sống mình á, mình là một trong những người mà có cuộc sống rất là hạnh phúc. Không phải là vì mình là người có nhiều tiền, mà vì mình không biết sao những cái việc mình làm cuối cùng nó nhân duyên đưa đẩy là mình lại gặp được những cái nhân vật mà phải nói là kỳ nhân dị sĩ á. Mọi người không biết anh Lê Salong đâu, nhưng mà anh Lê Salong thì trong giới thì chắc chắn là chỉ có những người mà làm ở trong cái giới họa sĩ hay là làm nghệ thuật thì sẽ rất là hiểu. Và cái nét vẽ truyền thần của anh Long thì phải nói là quý vị các bạn có thể lên đến fanpage của anh á, sẽ thấy rất nhiều cái bức vẽ truyền thần mà nó thật tới cái mức mà mình không thể tưởng tượng được. Thì sắp tới đây thì chắc là ngoài cái dự án khẩu trang và người nổi tiếng thì anh Long sẽ còn những cái dự án nghe mà rất là thú vị nữa. Em cũng nghe nói là anh chuẩn bị anh có cái dự án vì gánh hàng rong. Mình thì tiếng rau, anh gánh hàng rong. Thật ra nó hai cái tên khác nhau thôi, nhưng đó là một ý tưởng đó. Cái cũng xin thưa các bạn, xin thưa các chị, cùng với bạn Bửu Điền, thì như thế này nè, khi mình làm á, là mình làm một cái công việc gì đó về nghệ thuật thì mình thích làm một cái dự định làm cái project nó dài hơi. Ví dụ như là ở đây là ví dụ như chúng ta có không phải là 1 tấm 2 tấm một chân dung, mà ở đây chúng ta sẽ làm một cái quá trình, trong đó có khung cảnh người ta, có dụng cụ người của những người làm, và trong đó có chân dung những người đang hoạt động cái ngành nghề đó. Ví dụ như cách đây vào ngày 1 tháng 4 thì ở ngay chỗ cái trang cái Duyên Dáng Việt Nam thì mình có triển lãm trực tuyến. Cái trang Duyên Dáng Việt Nam là của anh Nguyễn Công Khế, nguyên là tổng biên tập báo Thanh Niên. Thì hồi năm 1994 mình đoạt giải thủ khoa của bên đầu vào của trường đại học mỹ thuật, thì chính anh Nguyễn Công Khế là cái người đã trao tặng cái giải thưởng đó. Lúc đó là anh cũng là kiêm là phó chủ tịch hội liên hiệp thanh niên Việt Nam. Và lúc đó cô Nguyễn Thị Bình là cũng có lên một món quà nhỏ
Trên lúc đó là cô Nguyễn Thị Bình mới nói rằng là ủa sao tên cháu của lạ dữ vậy. Hồi nãy hình như em có hỏi anh. Không biết tại sao lên là Lê Sa Long, tên rất là lạ, không thì, đụng hàng. Thì nhiều người cũng rất là hỏi mình, nhưng mà thực sự cái tên đó là gắn liền với ba mình và gắn liền với một cái tuổi thơ và nơi mình sinh ra. Ở đây á, là họ thì các bạn đã biết rồi, họ Lê. Sa ở đó có nghĩa là Sa Đéc, và Long có nghĩa là Sa là một hạt cát và Long là dòng Cửu Long, mà Sa cũng là cái nghĩa Sa Đéc. Cho nên là ý của ba mình muốn rằng con là một cái hạt cát nhỏ bên dòng Cửu Long, và nơi là đã là nuôi nấng gia đình những cái năm từ năm trước giải phóng, từ năm 1958 đến 1975. Và mình được biết là mình đã xin cây cầu bên cây cầu này, cầu quay bên phía này, bên phía Lê Lợi, nhà bà con vẫn còn, bên kia là Bột Bích Chi và cô Nguyễn Thị Bình. Cho nên là cô Nguyễn Bình tên thật là Nguyễn Thị Kim Sa. Hôm đó mình gặp mình cũng nghe nói. Thì chính cái chỗ đó tự nhiên đó, khi mà cái cuộc sống của mình nó gắn liền với những cái gì nó có vẻ là văn hóa, và đồng thời nó có vẻ là hơi gọi là tâm linh, hoặc là có những cái điều gì nhân đạo. Thì 1 tháng 4 mình làm về cái chương trình mà Trịnh Công Sơn triển lãm trực tuyến thì cũng có rất nhiều người mua. Nhưng mà mình định triển lãm update lại, đó là ý thứ nhất. Rồi bây giờ bắt đầu là cái chương trình sắp tới á, mình đang làm á, là cái khẩu trang và người nổi tiếng. Thì mình dự định đây là cuối tháng 9. Có 2 phương án, mình triển lãm trực tiếp ngay tại là Bảo tàng Mỹ thuật. Còn đã đặt trước rồi, nếu mà giả sử mà vẫn còn điều phức tạp như thế này thì mình sẽ triển lãm là trực tuyến, và đồng thời đã đấu giá và có thể là trích lại 50% để dành cho cái quỹ mà phòng chống dịch. Và rồi bây giờ cũng có cái duyên thì thực sự là mình quý rất là các bạn, đặc biệt là những bạn trẻ. Điền là so với mình là trẻ hơn, và đồng thời là Vũ Điền là một cái người mà am hiểu về văn hóa miền Nam và một người hoạt động giải trí nhiều. Nhưng mà Vũ Điền được cái là khơi dậy những cái gì cổ xưa và những cái nét đẹp mà hiện tại đang bị gọi là lưu lạc, mai một và mai một. Cho nên là thành ra là mình cũng mình vô tình mình đang vẽ được khoảng 15 bức tranh về cái vấn đề là gọi là kể như là gánh hàng rong. Kể như là không ngờ lại gặp với Vũ Điền là trúng ý là người nổi tiếng. Đó, đây là ví dụ, đây là một cái bức tranh em vẽ là lúc sinh viên, là lúc đó là cách đây là còn 30 năm. Thì lúc đó là gánh hàng rong và cái cô này bắn câu ở cái vùng ở ngay Cao Lãnh. Thì mình vẽ đó, sau đó mình có làm sách và mình đưa vào làm bìa sách. Thì ở đây nó rất là đẹp, bởi vì đây là những con người là từ kẹp tóc qua cái áo tới quần tới cái khăn xếp và cách bài trí hàng câu. Nó cũng rất Nam Bộ, nó khác với những cái vùng khác, khác với Trung Bộ, Bắc Bộ. Và các bạn chú ý ở đây nè, chúng ta thấy không, ở đây là cái như là cái người này là cái như là đây dép không, lúc đó là đi chân không. Đó, cho nên thành ra mình nói rằng là mình rất là quý cái này. Và khi mình vẽ sẽ có nhiều thêm những hình ảnh, ví dụ như người bán nước mía, người bán đá bào, người bán bò bía, cả những cái người mà bán cái đầu lân đó, đặc trưng của cái vùng miền Nam đó, miền Hoa. Đó. Cho nên mình hy vọng là cái bộ tranh đó là khoảng tháng 10 mình sẽ triển lãm. Và cũng có nhân duyên là mình gặp được anh Vũ Điền. Anh Vũ Điền đang làm về gánh hàng rong đã 10 chương trình và YouTube, và mình thấy rằng là cũng nhiều người là xem đó. Cho nên là mình nghĩ rằng anh em có khi là có những cái gì ABCD đó anh có thể nói. Kính thưa quý khán giả, chắc là quý khán giả vẫn còn nhớ là cái bộ sưu tập Sài Gòn Streets. Thì nó cũng xuất phát từ ý tưởng là mình muốn đưa lại những cái hình ảnh thân thương của Sài Gòn. Bây giờ không còn nhiều nữa, cái gánh hàng rong thực ra bây giờ thì không còn nhiều nữa. Rồi những cái hình ảnh của những cái xe sạp báo, rồi cái chiếc xe hủ tiếu gõ, rồi xe mì gõ, ngay cả cà phê Ba Lù ở quận 5 gần 100 năm, xe bánh mì, nói chung là sạp báo, rồi card điện thoại vân vân, những cái hình ảnh nó dễ thương lắm luôn. Thì cái bộ Sài Gòn Street ngày trước của mình có vẽ được 12 bức, có nhờ một anh họa sĩ tên là Phạm Khôi có vẽ 12 bức. Bạn này trẻ lắm, nhưng đó là ký họa nhiều hơn. Còn bây giờ là truyền thành là không vừa vẽ chân dung mà gọi là vẽ tranh nghệ thuật bằng chất liệu sơn dầu. Tranh nghệ thuật bằng chất liệu sơn dầu, mà nếu mà các bạn nhìn nhé, nếu với một cái bức ảnh như thế này mà mình nghĩ mà nó lên trên cái chất liệu linen, giống như là cái sản phẩm của Dollarman, rồi em cũng có in ra những cái bức tranh, mấy cái bức mà để làm cái khung tranh đó, để trang trí cũng đẹp lắm, Tâm mua nhiều lắm. Và những cái đó nó thật ra rất là rẻ tiền. Nhưng mà hy vọng là mình sẽ có duyên hợp tác với anh thêm một họa sĩ nữa mà gọi là sư phụ Long Salon, anh Lê Salon sắp tới mình cũng hy vọng hợp tác được với những cái sản phẩm mà nó vừa là thời trang, nó vừa là trang trí, nó vừa là văn hóa, để làm sao đưa được những hình ảnh đẹp này đi khắp các vùng miền trong nước cũng như là trên thế giới. Mình biết là
bà con mình ở hải ngoại đó anh đông lắm, nhìn mấy hình này thương lắm luôn. Hy vọng là sẽ sớm trình làng, còn cái hướng sắp tới thì phải để cho anh Long phải xong cái dự án của anh Long đã. Nói chung anh Long là một người mà mình nghĩ là nhiều ý tưởng còn hơn mình nữa, thành ra là thôi hai anh em gặp nhau ở cái chỗ này thì hy vọng sắp tới sẽ có nhiều cái hy vọng trong năm nay đó. Thì mình sẽ cố gắng làm cái dự án này, bởi vì nói thì hai anh em thì nói là như vậy, chứ thực ra là Vũ Điền cũng có nghe loáng thoáng là như là trong cái dự án này có nhiều cái nhà báo, nhà thơ, nhà văn, nghệ sĩ cũng rất là hưởng ứng. Ví dụ như hôm trước cách đây khoảng 2 ngày mình ngồi cà phê với một ông anh nhà thơ Lê Minh Quốc, nhà thơ nhà báo Lê Minh Quốc. Anh là nguyên là thư ký của tờ báo Phụ Nữ Thành phố Hồ Chí Minh. Anh mới vừa về hưu thì anh có nói hay quá, cái chương trình này hay quá, nếu mà Long vẽ được cái bộ tranh đó thì anh sẽ chấp lời, và trong những cái tranh nó sẽ có những cái chuôi, những cái lời như vậy thì còn gì bằng. Và đồng thời mình nói rằng mình với Vũ Điền cũng thống nhất khi mà nếu mà triển lãm hoặc là ra được những cái gì đó ABCD Artbook chẳng hạn thì những cái printing thì như vậy là sẽ trích lại để giúp đỡ cho cái quỹ của bên chỗ Vũ Điền và Phúc đỡ người nghèo. Cái đó cũng là một cái tâm niệm của mình. Thực ra khi mình làm cái gì mình nghĩ rằng là cho đi chính là sự nhận lại, cái đó là một điều. Sách ảnh thì chúng ta thấy nhiều rồi, nhưng mà sách tranh, thật ra sách tranh mà tranh màu nước, tranh nghệ thuật thì thật ra là mà nó tả thực gần như là ảnh chụp thì chắc chắn là chúng ta chưa có thấy nhiều. Mình cũng không biết là cái này thì mình cũng không có phải ở trong giới sách rồi mình cũng với lại họa thì mình thì không biết, nhưng mà mình nghĩ là như vậy, cho nên hy vọng rằng chắc là anh em mình với lại cùng với anh Quốc với lại một vài nhà văn, nhà báo nữa thì sẽ chấp bút để làm một cái cuốn sách mà gọi là sách tranh. Đúng rồi. Có những cái gì đẹp đẽ nhất, cái gì thân thương nhất của thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hồ Chí Minh ngày nay hay là Sài Gòn xưa, rồi tiếp đến là có khi là bắt đầu đi về miền Tây. Hy vọng là anh em mình còn sức để mình đi làm những cái bộ ảnh mà thiệt là những cái bộ tranh thật là đẹp về Mekong nữa. Được. Mình rất là cảm ơn Vũ Điền, tại vì khi mình làm thì mình làm một góc độ nhỏ, nhưng mà mình khi gặp Vũ Điền nữa là ông trùm về truyền thông, về giải trí thì tự nhiên nó giống như là để giúp cho một cơ hội mình tiếp cận với mọi người, tiếp cận với khán giả, đặc biệt là anh có một cái lực lượng rất là hùng hậu, bởi vì cái đó cũng nhân duyên mà cũng vì cái tâm của ảnh. Còn riêng mình mới nói rằng là khi mà làm ra thì mình nghĩ rằng cái đó là một cái phần mà nhỏ bé, mình muốn tri ân lại cái vùng đất Cửu Long, vùng đất làm Nam Bộ ngày xưa. Đó, mình cũng bật mí ví dụ đơn giản như vừa đây đó, nếu các bạn lên trên Facebook mình, các bạn coi sẽ có cái hình của cụ Sơn Nam. Thì cách đây khoảng 1 tuần trước đó, thì lúc đó mình thấy đi ngang qua ngay chỗ Lăng Mò Chiểu, cái gần cái trường mình học cũ, trường mỹ thuật, trường vẽ gia đình đó, thì mình thấy người ta đang sửa, thì mới nhớ rằng vừa rồi 1 tháng 7 thì đã đổi cái tên thành Lê Văn Duyệt. Chính vậy mình nhớ lại cách đây khoảng 30 năm mình cũng đã gặp cụ Sơn Nam, và mình cũng uống cà phê với cụ Sơn Nam lúc mất. Thì mình có vẽ một cái bức tranh là trong đó diễn tả cụ Sơn Nam đang ôm một cái bó nhang đi qua cái lăng. Đó thì em mở lại cái chỗ cái Facebook của anh á, em nhớ thì nó sẽ có cái hình ảnh đó. Và mình cũng bất ngờ khi mà khoảng chừng là rất là nhiều người vào trong đó xem, cũng khoảng trong vòng 1 tiếng đồng hồ khoảng mấy trăm người. Như vậy là đều like và thích ra được cái thần thái. Ví dụ như bạn là Đinh Thanh Thủy là cái như là tổng biên tập và giám đốc của nhà xuất bản tổng hợp, cũng kêu anh Long ơi nhìn ra được thần thái rồi, hoặc là nhiều người khác nữa. Nhưng mà có một cái nhân vật này rất là lạ lùng, đó là con của cụ Sơn Nam. Chị con Út thì mới nhắn tin và nói rằng là mình muốn xin một cái phiên bản của bức này được hay không, thì mình mới nói rằng là sẽ tặng lại cái bức tranh này cho gia đình. Ở trên ở quên người cũ em. Thì như vậy mình thấy rằng là như vậy mình thấy cái hiệu ứng của cái công việc nó rất là tốt. Đây là bức Sơn Nam mình vẽ và chỉ có nhắn. Thì như vậy thì mình nói rằng là khi mình làm công việc tốt gì thì sẽ có một cái hiệu ứng kèm theo. Thì ngay cả bạn Vũ Điền cũng nói rằng là có thể là sau này sẽ vẽ những cái nhân vật về miền Nam, những cái nhân vật nó sẽ đi vào trong cái lịch sử đó và văn hóa, đúng không Vũ Điền? Hy vọng là và thôi thì bây giờ chắc là cái cuộc trò chuyện, nếu mà hôm nay lần đầu tiên mình gặp anh Long, nhưng mà có thể nói là nếu mà hai anh em mà ngồi với nhau chắc là những câu chuyện bất tận luôn. Nhưng mà thời gian thì ảnh cũng phải về để lo chuẩn bị cái dự án, mình cũng phải lo chạy về đi kiếm cơm. Nhưng mà nãy anh Long có hứa là sẽ ký họa đó.
chúng ta sẽ được xem những cái nét ký họa mà tại chỗ luôn. Để không, mọi người không có tin tôi đúng không, tôi nói là không là và hôm nay là mình cũng sáng nay mình post cái post đó, nhưng mà lập tức mình cũng tìm được ảnh, là mình nhắn tin, không ngờ ảnh chạy ra thật. Nói chứ ảnh, chứ mình biết là ảnh cũng với những những người tài năng như thế này cũng không dễ gì gặp. Colorman đang nghĩ là nếu như bây giờ mình sẽ làm một cái bộ áo thun như này nè, xong mấy một chiếc áo về mình đóng góp cho chương trình Tiếng Rao bao nhiêu tiền, trích bao nhiêu phần trăm, quý vị các bạn nghĩ sao ha? Còn cái này mà đấu giá thì thực ra mình đâu có nổi tiếng giống như anh Hoài Linh hay là Trường Giang đâu đấu giá làm gì. Nhưng mà mình nghĩ là bên này mình sẽ in lên các cái ấn phẩm của Colorman Fashion, rồi bà con mua ủng hộ mình trích cái phần tiền đó. Ví dụ như một cái áo thôi, một cái áo thun mình trích ra khoảng 100.000 cái gì đó, mình bán được 1.000 cái là chúng ta có khoảng 100 triệu rồi đó, là chúng ta có thể giúp được cho biết bao nhiêu cái hoàn cảnh. Rồi bây giờ mình quay lại, bây giờ nãy giờ mình đang đi chuốt Cúc Chì gọi là do anh cũng làm đột ngột và mình cũng bị cảm xúc quá cho nên là sẽ bây giờ xin mời anh Vũ Điền nhìn qua chút xíu, nhìn em này đi. Coi như là bất động. Xin lỗi, cố định chút xíu, không đừng chắp tay vậy, cứ bình thường không đã nhìn ngay. Em qua phía sau để quay nè. Hôm này đâu cần vẽ nhiều, chỉ cần vẽ hai cái đầu cọc với lại hai cái gọng kính đỏ là xong rồi. Mặt rất là thần thái ha. Con giữ cái máy đó luôn á, giữ cái nét vẽ của anh đó, đừng quên kết thúc xong cái lên. Gần xong rồi, gặp Điền giùm anh cái nha. Cái đây là miệng nói ra tiền nè. Gần xong rồi. Để cho anh viết chút xíu. Quá dữ không? Rồi. Anh này có cái tay rất là tốt. Đúng là về tướng mạo thì cái tay của anh rất là đẹp.
Thì cái áo đó là của bên công ty em làm luôn đó hả? Bên fashion của em đó hả? Cái áo em làm. Dạ. Đẹp đó. Giờ mới biết là ngồi làm mẫu nó khó như thế nào. Người mẫu bất động là cái gì khó lắm á. Hồi Phải xưa lên Facebook. Hồi xưa nhà em cũng gần trường vẽ đó. Em cũng có ra đó học vẽ 1 năm mà. Vậy hả? Hồi lúc đó học thầy nào? Em không nhớ nữa, thầy Trực, thầy Phan Mai Trực. Dạ. Thầy đang ở Mỹ rồi. Dạ, đó có ra đó học vẽ. Rồi thấy mấy cô người mẫu, mấy cô mẫu ngồi nữa. Ngồi bất động luôn. Ngồi bất động rồi cứ 45 phút mới thay một lần đó, mới nghỉ được một lần á. Khó lắm luôn á. Cho nên là lâu lâu là ông sếp phải đi xuống coi thử là cái ngồi mẫu hoặc là phải đi ta làm phim ra mà mới là cùng ăn cùng ở cùng làm với những người đó thì chắc là xong rồi đó, để ký tên rồi. Cái này rất là hay. Cái môi nhấn lại cái môi chút xíu nữa. Rồi, ok. Rồi. Cái này là mốt có thất nghiệp ra ngồi ngoài đường cho anh ta vẽ làm mẫu. Đúng rồi. Rồi, hồi hộp quá. Đây, nói vậy. Rồi, Dạ, rồi cảm ơn anh. rồi hai anh em. Dạ, Rồi. rồi. Rồi, xin chào tạm biệt quý khán giả nha. Xin chào, chúc sức khỏe. Mọi người nhớ theo dõi cái trang cá nhân của anh Lê Salon nha, để xem rất là nhiều tác phẩm đẹp nữa nha. Dạ. Rồi, Xin cảm ơn nhiều. Dạ, xin chào anh. Đây, để mình đi.